Mến chào các bạn, mình là ngôi nhà mơ ước 1. Ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc học tập ở thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Thời gian qua mình có làm một số cái mẫu nhà cấp 4 ở nông thôn với cái chi phí khoảng từ 100 cho đến là 200 triệu. Được rất nhiều bà con mình đón nhận và quan tâm những cái mẫu nhà giá rẻ với một cái chi phí cực kỳ thấp, khoảng từ 100 cho đến 200 triệu. Và mình nhận được rất là nhiều những lời comment của mọi người nhờ tư vấn thêm những cái dạng mẫu nhà giá rẻ như thế này để mọi người tham khảo. Đó cũng chính là lý do mà mình thực hiện thêm cái video này về cái mẫu nhà giá rẻ 100 triệu gửi đến mọi người tham khảo. Khi nhận được những cái comment của những bạn này thì mình nhận thấy rằng cái khao khát xây dựng một cái ngôi nhà nhỏ che nắng che mưa của những bạn này là rất là lớn các bạn. Và mình cũng cảm thấy rất là xúc động, và mình sẽ quyết định thực hiện chia sẻ đến mọi người một cái mẫu nhà cấp 4 siêu mỏng, là chiều rộng là chỉ 3 m và cái chiều sâu là 14 m gửi đến mọi người tham khảo. Đó cũng chính là lý do mà mình thực hiện cái video này. Những mẫu nhà giá rẻ này nó rất là phù hợp với những gia đình trẻ mới thành gia lập thất, muốn ra riêng xây dựng cho mình một cái tổ ấm, nhưng mà với một cái kinh phí rất là hạn chế, khoảng từ 100 cho đến 200 triệu. Thì những cái gia đình trẻ này rất là băn khoăn và rất là nhiều những cái lo lắng là không biết mình có hoàn thành được cái ngôi nhà của mình hay không, và cái ngôi nhà của mình nó sẽ trông như thế nào khi mà mình cầm trong tay với một cái số tiền rất là hạn chế như vậy. Có thể nói là còn những băn khoăn và lo lắng nữa của những cái bạn này, và trong video này mình sẽ giải đáp hết tất cả những cái băn khoăn và lo lắng của gia chủ khi mà mình tiến hành xây dựng nhà với một cái số tiền hạn chế như vậy. Bà con mình thường hay có câu thì tiền nhiều thì xây nhà lớn, tiền ít thì xây nhà nhỏ, phải không các bạn? Là quả thật đúng như vậy các bạn. Ngày hôm nay khi các bạn quyết định xây nhà thì mình có thể là xây dựng một cái ngôi nhà nhỏ, nhưng mà một cái thời gian sau nữa khi mà cái kinh tế của mình phát triển hơn thì mình sẽ xây dựng một cái ngôi nhà lớn hơn, phải không các bạn? Cầm 100 triệu trong tay để đưa ra một cái quyết định xây nhà, có thể nói đây chính là một cái quyết định rất là táo bạo và rất là mạo hiểm luôn các bạn. Có thể nói là thời điểm bây giờ thì vật liệu nó tăng hàng ngày, chính vì vậy mà cái tiền mà mình bỏ ra cái đầu tư có thể nói là thời điểm này thì xây dựng đủ, nhưng mà sang những cái thời điểm sau thì nó xây dựng không thể hoàn thành được. Chính vì vậy mà có rất là nhiều những cái băn khoăn và lo lắng của mọi người. Và ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ đến mọi người một cái mẫu nhà cấp 4 dành tặng cho những cái gia đình trẻ với cái chiều rộng bằng tiền là 3 m và cái chiều sâu là 14 m, được thiết kế đầy đủ công năng và đặt để theo phong cách hiện đại, dành tặng cho những cái gia đình trẻ. Sau đây mình chia sẻ một số comment của những bạn gửi về nhà mình tư vấn với cái mẫu nhà giá rẻ. Là bạn Phụng Kiều: anh ơi, thiết kế giùm em nhà cấp 4 là ngang 3 dài 15, khoảng 100 triệu, một phòng khách, 2 phòng ngủ và khu vực bếp. Và comment của một bạn Phạm Khanh là: anh ơi, thiết kế giùm em nhà ngang 3 dài 15, khoảng 200 triệu, 2 phòng ngủ, 1 toilet, bếp nhỏ đi anh. Có thể nói là những cái bạn gia chủ này sở hữu một cái lô đất nền để chuẩn bị xây nhà với cái chiều rộng là khoảng chỉ 3 m. Đây có thể nói rằng một cái chiều rộng bằng tiền là nhỏ nhất, có thể nói là một cái nhà siêu mỏng luôn các bạn. Và trong tất cả những cái mẫu nhà mà mình thực hiện, đây chính là một cái mẫu nhà được xem như là một cái diện tích nhỏ nhất và với cái chiều rộng bằng tiền là hạn chế nhất. Mỗi người mỗi vẻ, phải không các bạn? Có rất là nhiều người sở hữu những cái mảnh đất mà rất là nhỏ, nhưng mà họ vẫn muốn khao khát xây dựng cho mình một cái ngôi nhà. Mỗi người mỗi vẻ, không ai giống ai. Tuy nhiên nhìn chung những cái bạn mà đã comment đến trên đó thì có cái chiều rộng bằng tiền là chỉ là 3 m thôi. Thì như vậy cái ngôi nhà của mình như thế nào, và việc bố trí công năng nó ra làm sao, nó có được rộng thoáng và nó có được như ý muốn của mọi người hay không, và mình chia sẻ mọi người đến cái mẫu nhà này. Và bây giờ xin mời các bạn cùng mình đi tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà cấp 4 với một cái chi phí đầu tư khoảng 100 triệu nha các bạn. Và mình có một số điểm lưu ý với cái chi phí đầu tư như thế này. Để hoàn thành một cái ngôi nhà 100 triệu này thì buộc lòng gia chủ phải hoàn thành cái công tác bơm cát nền, và cái phần nền thì hiện nay không được tính vào cái đầu tư tổng cái chi phí xây dựng cho cái ngôi nhà này, vì cái chi phí của mình là rất là hạn chế. Có nghĩa là mình sẽ giao cho phía bên thầu thực hiện khi mình đã hoàn thành cái công tác bơm cát xong.
Được thiết kế đầy đủ công năng cho một cái ngôi nhà cấp 4 bình thường ở nông thôn. Cái phần sảnh đệm phía trước là rộng 1 mét, một phòng khách, một khu vực bếp, 2 phòng ngủ và một nhà vệ sinh. Có thể nói là cái công năng của nó rất đầy đủ cho một cái gia đình trẻ sử dụng, và được đặt để theo cái phong cách hiện đại đơn giản nhằm giảm cái chi phí xuống tối thiểu cho cái ngôi nhà này. Mặt tiền thì được thiết kế rất là đơn giản, không sử dụng những cái biện pháp trang trí vật liệu đắt tiền như là gạch ốp hoặc là đá hoa cương, mà sẽ sử dụng cái biện pháp trang trí bằng màu sơn. Còn về cái phần cửa thì sẽ được chọn là cửa sắt sơn tĩnh điện màu trắng. Còn phần trần thì sẽ được đóng trần thạch cao, không giật cấp, nhằm giảm cái chi phí xuống tối thiểu cho cái ngôi nhà này. Cùng nhà này được thiết kế là một mái xây thùng nha các bạn. Về phần gạch nền thì sẽ được chọn cho gia chủ là gạch 80x80, vì nó ẩn chứa bên trong đó rất là nhiều những cái công nghệ và giúp cho ngôi nhà này nó tăng tính thẩm mỹ và không có đổi thời. Về cái chiều cao nền thì được thiết kế là 3 bậc tam cấp, tổng chiều cao nền là 450. Ngôi nhà này vì đó cái diện tích mặt tiền nó quá nhỏ, chính vì vậy mà cần phải sử dụng một số biện pháp và một số thủ thuật giúp cho cái ngôi nhà này nó trở nên rộng hơn. Một cái điểm rất là đặc biệt trong cái ngôi nhà này đó chính là cái phòng ăn sẽ được đặt liền kề với cái phòng khách, giúp cho cái việc lưu thông cái không gian mở này, giúp cho cái nhà bếp nó được rộng hơn và nó có một cái sự liên kết và tương tác với cái phòng khách. Cái mẫu nhà này thì gia chủ cũng rất là khéo léo và tiến hành sẽ bố trí một cái cửa hông các bạn. Cái cửa hông này vừa đóng với cái vai trò là cái cửa thoát hiểm, giúp cho việc lưu thông gió và ánh sáng. Kèm theo đó cái ngôi nhà này nó sẽ được là một cái tiền chế cái phần sân phía trước và một cái trái phía bên hông, giúp cho cái ngôi nhà này đã càng trở nên rộng thoáng hơn và lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn. Và cái phần trái và cái phần tiền chế phía trước thì nó cũng phát huy hết cái vai trò công năng sử dụng của nó. Tuy nhiên mình cũng chia sẻ một phần là với một cái chi phí đầu tư khoảng 100 triệu thì mình chưa có hoàn thành được cái phần tiền chế cái phần sân phía trước và cái tiền chế trái ở phía bên, và mình chỉ tập trung vào cái phần hoàn thiện cái ngôi nhà chính của mình đó là 3x14 thôi nha các bạn. Về phần màu sắc phối cho ngôi nhà này thì mình sẽ lấy cái màu nền đó chính là màu vàng hậu gà các bạn, và màu nhấn cái lúc này đó chính là cái màu trắng, giúp cho ngôi nhà này nó càng trở nên thanh mảnh và nó ngọt hơn. Vì cái màu vàng hậu gà khi các bạn nhìn vào nó có một cái độ ngọt nhất định và nó rất là nhu và nó rất là có cái cảm tình với người xem ở cái màu sắc này. Tuy nhiên nếu mọi người không có thích cái màu sắc này thì mình có thể tiến hành phối lại một cái màu sắc khác theo phong thủy và theo sở thích nha các bạn. Sau đây mình chia sẻ một phần mà bà con mình rất là quan tâm là về cái giá hoàn thiện của ngôi nhà này như thế nào, thì được chia làm 2 phần. Phần nhân công của một cái mẫu nhà cấp 4 như thế này thì nó dao động phải từ 800.000 trở lên 1 mét vuông. Như vậy với tổng cái diện tích xây dựng của ngôi nhà này là 42 mét vuông. 42 mét vuông mà nhân cho 800.000 thì cái chi phí nhân công của lúc này là 33,6 triệu. Còn về tổng hoàn thiện của cái ngôi nhà này là khoảng là 100 triệu nha các bạn. Mặc dù là diện tích chiều rộng mặt tiền là chỉ có là 3 mét và cái tổng diện tích nó chỉ 42 mét thôi, nhưng mà hoàn chỉnh xong cái mẫu nhà này mình cũng cảm thấy rất là thích các bạn. Đầy đủ công năng, kèm theo đó cũng rất là hiện đại, trẻ trung. Bên cạnh đó nó có nhiều cái công năng phụ như là cái phần tiền chế sân, cái phần trái phía bên trái, giúp cho cái công năng sử dụng của ngôi nhà này nó được nhiều hơn, lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn, và cái tổng thể thì nó sẽ trở nên bền thế hơn, nó rộng rãi hơn. Tuy nhiên với 100 triệu để hoàn thành cái ngôi nhà này là mình đã kèm theo những cái điểm lưu ý mà mình đã nêu ở trên. Lưu ý thứ nhất là gia chủ phải hoàn thành cái công tác bơm cát nền. Lưu ý thứ nhì là không sử dụng những cái loại của vật liệu cao cấp để trang trí. Lưu ý thứ ba là cái nhà này đã được thiết kế là giả móng nha các bạn, không sử dụng những cái biện pháp gia cố bóng cho cái ngôi nhà này. Mình rất là hy vọng thông qua cái mẫu nhà mà mình chia sẻ tư vấn cho những bạn mà mình đã nêu ở trên, kèm theo đó là giải đáp hết tất cả những cái băn khoăn lo lắng cho gia chủ khi mà mình cầm số tiền trong tay chỉ 100 triệu và mình đưa ra một cái quyết định xây dựng cái ngôi nhà mơ ước cho mình. Có thể nói hoàn thành xong cái mẫu nhà 100 triệu này
cũng rất là đầy đủ công năng, rất là đẹp, rất là hoàn chỉnh, phù hợp cho rất là nhiều những cái gia đình trẻ. Với 100 triệu trong tay mình xây dựng được một cái ngôi nhà cấp 4 nhỏ xinh, cái comfort hiện đại như thế này, có thể nói đó chính là một cái niềm mơ ước của rất là nhiều gia đình trẻ. Mình vừa cùng các bạn trải qua phân tích và tìm hiểu một số điểm ở cái mẫu nhà cấp 4 giá rẻ ở nông thôn. Và video của mình đến đây là xin kết thúc. Bây giờ xin nói là chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau. Nếu mọi người quan tâm về cái mẫu nhà cấp 4 giá rẻ ở nông thôn này thì xin mình dạn để lại cái comment bên dưới thì mình sẽ tư vấn thêm cho mọi người. Vì trong khuôn khổ một cái video ngắn ngủi như thế này thì mình cũng chưa có thể trình bày hết và chưa có thể bộc bạch hết để mọi người có được một cái sự hình dung được trọn vẹn hơn. Mình xin chân thành cảm ơn rất nhiều. Và bây giờ xin mời các bạn cùng nhìn ngắm thêm một lần nữa vẻ đẹp kiến trúc của cái mẫu nhà cấp 4 giá rẻ 100 triệu mà mình chia sẻ trong cái video này nhé.